Looks like hot chocolate, huh? Is it from home? They have Milo here. No, I've seen. Yeah. I know. Okay. So what's the story? Hello. Bệnh nhân nam 51 tuổi, yếu, nhà bị yếu. All problems, huh? Một năm rưỡi trước thì bệnh nhân 1.5 years Sure. tiêu quyết định in the lower area. Now it can still hot low extent and 7 months ago 16 weeks is now both and trong quá trình đó thì bệnh nhân có vấn đề trong bệnh nhân tự nhiên biết very aggressive. Bệnh nhân thì có dùng thuốc. When ago he started to use my traditional medication and it's no response without any response. Bệnh nhân thì không có kèm với việc thuốc cơ bản. No symptom of both like Không có rất là tiêu điểm thì What about his so no symptoms about the neck, no ocular symptoms and fatigability. So total duration is 1.5 years. okay. So today you examine. I want to make sure the exam. No, I want to teach you examination because you have observed already. So you can give a running commentary also, just like what we used to do. You know. So first thing is to decide whether upper or lower motor neuron. Why don't you use it? Then you explain to the audience what we're supposed to be doing. Testing. Is it on them? Okay. Thì đầu tiên mà mình xem coi là có teo cơ hay không. Thì ở bệnh nhân này thì có vẻ như là có teo cơ nhẹ ở cái vùng góc chân và ở cái cơ duỗi các ngón này, mình có cái bàn chân lên thì mình thấy chỗ này nó cũng hơi teo chỗ cái cơ. At the back? Ở cái cơ đùi. So scapular winging, now scapular winging. Okay. This muscle wait, do the correct. It's okay. No, done it. Okay, so wasting, you can see this wasting here, very marked wasting, very severe wasting. Okay, what about tone and reflexes? Mình khám ở cái sách thôi nữa này. Con đó.
So my suggestion would be to sit up straight again. Ngồi thẳng chứ. Then you come like this. Ask him to sit up straight again. Ngồi thẳng. Good. Easier that way. Huh? Reduce reflexes, right? No reflexes, right? Normal, huh? Oh, sorry. Okay, that's fine. You okay? Okay. So now Levinsky, huh? You want to sit down and do. Very nice. Good. Okay. So low mirror, everyone agrees. Mọi người đồng ý là nó rộng dưới không ạ? Em không thích ngày hôm qua thì có 5 cái dấu hiệu giảm nhẹ lớn và âm đi âm tính nó rộng dưới đúng không ạ? Bây giờ mình sẽ xác định coi là yếu góc chi thì yếu ngọc yêu thế. Next is whether proximal or distal. Mình nhắm nghiêng mắt lại, nghiêng lại. Nghiêng lại. No facial weakness. Just make sure the lips are also tested. Yeah. Bấm môi lại. Okay, good. And ask him to puff a cheek. Phòng má rồi. Why didn't you go from the other side? You come here. Phòng má lên. Thì không có yếu cơ mặt nha mọi người. Thì cái now proximal muscles. Nâng lên. Weakness, yeah? Ép túc. Okay, good. Để vậy. Rồi, mình giữ cái kiểu, mình thay cái bàn tay ra mặt thôi nhé. Tay bên đây. So you better tell them that we are by doing this, we fix the elbow here, and then we ask them to push out, right? And basically, we are testing for internal rotation of the shoulder, internal rotation. Cái này là mình kiểm tra cái xoay trong của cái tay, xoay. It's a infraspinatus muscle. Đúng rồi, giữ. Ngồi thẳng. Đừng có nghiêng người nhé, chỉ dùng cái tay thôi, được chưa? Kéo.
từ mấy người ngồi thẳng vậy. Rồi ép ép đẩy đi, đẩy plus kiểu như vậy ta. It's quite normal strength, yeah? So that's good technique. Good, well done. So that's normal strength there. Mạnh xúc giữ. Lành. Giữ. How old is he again? 51. 51, okay. Kiểu mạnh nhé, kiểu mạnh nhé. Kiểu mạnh. Mild weakness there. So still, yeah. So hold more proximally. No, the left hand. The left hand should come here. Yeah. And then let him come up this way. Come up this way. Let him. No. You see, if it's really contract, stop. Take your hand away. If he's contracting, he should bring it up this way, right? He should be able to bring it up. If it's really, see, normally when you squeeze tight, your hand automatically goes up. So if he's trying hard, he should be going up. So ask him to squeeze tight first. Okay, good. So now ask him to open. Now he's going up. Okay, yeah. Open. Okay, now you put your hand inside. Okay, and ask him to squeeze your fingers. And it's quite strong, right? Yes. Good. Nắm mặt lại, cố nhá. Mild weakness, huh? Finger abduction. Finger abduction. Finger abduction. No, the other way. The other way. Open the finger. Mở mặt ra. Okay, good. This side. Mở mặt ra. Mở mặt ra, mạnh hết sức, cố lên. Mạnh hết sức. Đưa về cái mũi. Đưa về này, đúng rồi, đưa về cái mũi. Đưa về cái mũi. Đưa về cái mũi. Đúng rồi. Nó cái đùi ra. Nha. Giữ nha. Giữ. Three plus. Đề thuốc. Okay, good. Rồi. Nhớ thẳng chân ra. Duỗi nhé. Kéo lại.
Flex it. Kéo lại. Kéo mạnh lại. Then straighten down. Nâng cái bàn chân lên, nâng cái bàn chân lên, nâng cái bàn chân lên, nâng mặt lên. Nâng cái bàn chân lên. Có bà big toe. Nâng ngón cái lên, ngón cái lên, ngón cái lên, nâng ngón cái lên, ngón cái lên, cố lên. The other side. Nâng ngón cái lên. The other side. Okay, great. So, so more proximal than distal, you agree? Okay, so now sensation. Em sau khi khám xong em bám theo đúng cái lời này từ cái lời để mọi người đâu biết mà thấy đúng không? Con thấy rung không? Thấy rung thì nói nhé. Con thấy rung không? Okay, sounds normal. Looks like, appears normal, but maybe you want to do this. The reason we normally don't do vibration sense in the upper limbs is if it's normal in the lower limbs. Very difficult to explain. Yeah. Very, not explain, but yeah, it's likely to be normal in the upper limbs too. Yeah. Right? You can test it, but it often is normal. Yeah. And even in patients with some sensory loss, the vibration sense, the upper limb is not very sensitive. Dạ, cái chỗ này mình phải giải thích và với cái thì nó mới có các nghiên cứu để nói rằng cái tán dây nó là cái người bình thường và trên tán dây nó bình thường, còn các cái vị trí khác thì nó chỉ bám thôi. Try not to stroke, because stroking is a different sensation. So you normally just like that. Chỉ có riêng cái vị trí ngón cái đó. The patient. Yes. Yeah. Good. Good. So there are a few ways, right? One is, okay, let him finish first, then we will talk. Huh? You don't feel it. You can't feel or? Mình biết không? Ask him to respond immediately. Mình biết chỗ nào thì mình lấy tay mình chỉ liền nha. Được chưa? Rồi, các bạn.
Normal? Good, good. Okay, great. Okay, so his question was vibration sense. How do we test it? One way is to just put in different parts and ask the patient whether they can feel. If they can't feel, of course, it's abnormal. The other way is to put it there and then you stop it. Correct? Like what you said, stop it and then see whether the patient can detect the point when he stops. Thì một cách khác nữa là kiểm tra cái rung hoa ấy, cái rung đỏ, cái rung người ta cảm nhận, không cảm nhận được là bất thường là đúng ở trong mặt, nếu mình cảm nhận được và mình lộ tổ ngưng cái rung hoa lại. So I think if the person can't feel at the big toe and other parts of it, it's clearly abnormal. If the patient feels something and then you stop and he doesn't know that it stopped, it's also clearly abnormal. Then one additional way of fine-tuning the examination is if the patient says he can feel at the big toe, then and only at the big toe, because we don't have normative data in other joints. At the big toe, we would count the number of seconds, and young patients are supposed to feel about 8 seconds or so, but it's a median number of 8 seconds. So for very young patients, it should be much longer than 8 seconds, like him. For very old patients, it could be slightly lower than 8 seconds, but that's only for the big toe. So these are additional tools to try to fine-tune your examination. But the basic is present, absent, present, absent. That's probably good enough. But if you want to fine-tune it, you can add all this additional data. Thì có mấy cái bất thường đấy là như trung là bất thường là như không cảm nhận, chỉ áp dụng ở cái ngón cái không. Nhưng cái số là trung bình thường là có biết hay không biết vậy thôi. Còn cái thông số 8 giây như em nói là biết hay không biết vậy thôi. Okay. So what's your conclusion so far? Cho mọi người đi theo cái bảng là So normal, right? So it looks like some form of the three disorders again: myopathy, motor neuron disease, as well as neuromuscular junction. So you want to look specifically for evidence of neuromuscular junction disorder. Thì là ba cái đó cơ bệnh rung vận động hoặc là bệnh cơ. Thì bây giờ mình sẽ tìm cái You want to look for it for evidence of neuromuscular junction first. So fatigability in muscles that normally don't fatigue. Rồi, nhìn theo ngón cái nhé, tôi nhìn theo ngón tay nhé. So perhaps you could explain that we could actually ask the patient to look up continuously and see whether the eyelids come down, or you can ask them to look sideways. Both ways are acceptable. Hai cách này. Cách thứ nhất là đầu tiên là cái gì một cái thì cái cơ mình họ không kiểm soát tích thì bằng cái cách cũng như là đầu tiên ta nhìn ngang nhìn đầu tiên chúng ta quan sát khi nó có bị sập cái con. Cái cách thứ hai chúng ta cần nhìn cố định. So eye movements are also normal, right? Nhìn theo ngón tay, liếc theo ngón tay này. Eye movements are also normal. And then, so no evidence of myasthenia, and the wasting is also not consistent with myasthenia. For motor neuron disease, there's no fasciculations anywhere that we have observed so far. So now we look for tongue fasciculation.
So again, in a rested position, cơ cả kèm theo cái teo cơ không phù hợp với nhịp cơ. Giờ để đi tìm tiếp cái articulation. anything? Lúc nào cũng vậy. No articulation. Then after that, you ask the patient to stick up to look for wasting. So okay, this can you stick it up? Can you tell them about this? Can we ask the students what they think about this movement? Is it fasciculation? Cái lưỡi lúc lè ra. It's not, it's tremor. So you should rest for. Fasciculation should be seen in a rest position. When you stick out the tongue, is mostly for wasting. Đó là do tại sao khi mà chúng ta khám là cái fasciculation chúng ta cho cái nghĩ vậy là để chúng ta tránh cái việc nhầm giữa cái một phải là phơi mồm. Cho nên là fasciculation chỉ khám khi lưỡi là cái nghĩ. Okay, so you want to, so now it looks like a muscle disorder, right? So if you can go through the checklist and then see whether anything fits, you can look at it. Yes, that's the point. So you can also look at it because you have to memorize these things. And the students also must remember, it's best to keep this differential diagnosis in your phone, easily accessible. Tức là khi chúng ta tới cái nhóm bệnh cơ rồi, ta kiểm tra cái checklist, đừng có nhớ là gì mà phải kiểm tra đầy đủ tất cả các cái checklist đó, xem cái nguyên nhân nào là tọa đá hay là cái bệnh này. Không từng giống nguyên nhân một. Okay, so Dr. Locke, you want to say it in English and then you'll translate. What are your thoughts about the first category? Em nói bằng tiếng Việt. Doesn't usually have a long story. Yes. So you see his history long? Not long history. Secondly, any family history? Okay, now you take the phone and take the microphone and in Vietnamese, go through all the points in the weaknesses in our here. How to take up family history, how big the family is, are you in contact, make sure they up, make sure you're in contact with sides of the family. Go through with the patient and then tell the students this is how. Because I notice here everybody says no family history, no family history, but nobody really bothers to sit down and go through carefully. Whenever we say family history, we ask for a few basic things. Like consanguinity, how big the family is. Mình có mấy anh chị em. It's okay. Just put it here. No, it's okay. It's okay. I can put it here. Not to. It's okay, sir. Thanks, thanks. Một mình bố thôi, còn bên mẹ mình có những liên không mà rồi trong tất cả các anh chị em của mình và cả bên nội cả bên ngoại là mình vẫn thường xuyên đúng không? Rồi trong toàn bộ gia đình đấy có ai bị giống mình không? Về con cái này, về anh chị em của mình, về con cái của các anh chị em của bố bên mẹ có không? Mình ngồi nghĩ đã nhá. Ví dụ như con cái của các anh chị em của mình có một người bên cổ ở bên mẹ là một chỗ là con của em của mẹ con trai là có một người con sinh ra là nằm một chỗ rồi bị cái gì sinh ra lý do nằm một chỗ vậy đó. Rồi có ai giống mình không? Có ai mà kiểu bị bệnh cơ mình lớn lên kiểu tuổi này có ai bị giống mình ai bệnh cơ ai cũng chơi không tốt không có ai bị bệnh cơ chị em sibling or the other side on the mother side still different type of them. The one had a similar number of them. There's songs of his mother brother have like
congenital problem, but I think it's not present. Why do you say that? Because the mother of this son have the fever when she's pregnant. So they always say that. Yes. What exactly is wrong with the son? This child like cái đứa trẻ đấy là sinh ra là một chỗ nè, là có lớn lên là có vấn đề gì không, hay là bây giờ cứ 5 triệu không đi được. bao nhiêu tuổi rồi? Bây giờ cho lại Vẫn nằm một chỗ thôi. Do mở là ngày xưa đi bên thanh niên xung phong á, nghe nói số đã ở trong là về ý thức rồi về trí tuệ là có bình thường thì tự nhiên là he's 40 years 40 years old now and she like bedlining and since born. So can't walk since birth. Yes. He said that maybe the cause of the orange toxins. You know, orange toxins. Sure, I know. Yeah. Okay, so no family history. Okay, so what are the other specific signs of family is familial, this genetic myopathies that you want to look for and that thì ở trong gia đình ấy có ai mà kiểu cái no examination, right? Why are you asking history? History you won't be able to tell you. Okay, if you stand behind him, you can't see, right? You have to be in front, no? And then the mic for him doesn't work, right? Right. Then you should stand in front. You stay here. Thấy được cái nguyên nhân You can mà sit hay here. gặp ở trong cái apology là cái đi đầu hơn cho delta, những cái dấu đặc trưng của cái thì bệnh nhân này lúc nãy là và cũng không có cái các lời quy viên thì ngồi thẳng không có nghĩ với lại những cơ mặt vai cánh tay thì rồi mình ở đây đó, đánh chặt lại, đánh chặt, thì cái loại mà No myotonia, percussion myotonia. Whose phone is that? cái cảm xúc của ai kìa. Nhưng mà Can you just show the finger, the grip myotonia again? Đó. Thì cái loại mà bệnh cơ di truyền thứ hai hay gặp là cái bệnh cơ myotonic. Nắm tay mà mở mà cũng không có dấu myotonia mà lúc mình gõ không có tìm được cái dấu đặc trưng nào của cái myotonic dystrophy. So give the bag to him.
Còn những cái dấu khác, ví dụ như là cái bệnh lạnh cơ mà Becker ấy, thì thường là cái Becker này nó có giống cái bệnh của Any calf hypertrophy? For that, you need to stand the patient up and look from behind. Turn around. This way. For the camera, yeah. No, for the camera, for the camera. Cái bắp chân có bị có phi đại hay không? So nothing specifically for muscle problem, and the long history you think is not likely to be muscle, is it? Okay, what's next in the category? Thì bệnh nhân này không có cái dấu nào của cái bệnh lý cơ di truyền mà hay gặp ở cái tiền sử, cái bệnh sử cũng ngắn, nên mình qua cái nhóm tiếp theo, cái nhóm chuyển hóa và nội tiết. Thì ở bệnh nhân này về tuyến giáp thì bệnh nhân không có cái dấu nào của cái cường giáp, cái mắt không có cái mắt, không có dấu hiệu của cái giáp, không có cái bướu giáp. Cái nhịp tim thì cũng không nhanh, khoảng 85, không nhanh mà cũng không chậm. Còn cái suy giáp thì đôi khi nó khá khó phát hiện, nên cái suy giáp này thì cần cái xét nghiệm chức năng tuyến giáp để cùng tìm ra. Còn cái Okay, what about, can you ask him for the blood test? cái tuyến giáp Thyroid function is normal, okay? And then no signs of Cushing syndrome, huh? bệnh nhân này không có cái dấu hiệu nào của Cushing. Is he taking steroids from For 1 month. only now? Okay. Before that, no? Okay, good. Okay, what's next group? Cái nhóm tiếp theo nha mọi người là cái bệnh lý tim và cái bệnh lý phản ôn bình thường, nó sẽ chồng lắp lên nhau. Thì cái quan trọng nhất ở trong cái bệnh này là cái viêm da cơ. Thì cái viêm da cơ mình sẽ tìm những cái ban ở mặt, tay. No rash in the face. What about the fingers? What does he have? But maybe the rash was there before. Did you ask history? What about the doctor? Can you ask the doctor? Where's the doctor? Please stay. Was there any rash at the earlier stage? No rash. Yeah? Okay. Anything else? What are the connective tissue disorders you want to look for? Là bệnh gì, viêm phổi là gì?
manager intelligence police and for one manager and demonia low of the line. Any other, but his history is 1 year, right? So any other medical problems he has? Có bệnh năm nào cũng bị ho mấy tháng là con số eight and about the like chronic cough having 2 months to kill. He's a smoker? Có hút thuốc lá Never smoke? không bị hút thuốc See? He shake like that? He never smoke. chưa bị hút thuốc Young days? For sure? Okay, sure. Sure. No, the way he shake his head, I thought he smoked in the past, but stop. Cái hồi nhỏ không hút tí nào luôn, không hút tí nào luôn. Okay, good. Smoking is why is smoking important? Cancer of the lung, right? Is often associated with myositis. So you want to explain to them why we emphasize, because patients often say, no, not smoker, but in the past they were smokers. Thì mọi người lưu ý rằng là cái bệnh phổi mô kẻ đôi khi nó liên quan tới một cái bệnh lý mà viêm cơ. Thì ở bệnh nhân này mình khai thác là bệnh nhân có cái ho mà mãn tính khoảng 8-9 năm nay, thì mình phải khai thác kỹ về cái hút thuốc lá rồi, tại vì hút thuốc lá đôi khi nó liên quan đến cái bệnh phổi. Rồi thẳng vậy, rồi hít thở sâu, hít thở sâu bằng miệng, hít thở sâu bằng miệng. Okay, good. So what about other autoimmune diseases? Lupus, Sjogren's syndrome, rheumatoid arthritis, mixed connective kidney disease, anything to suggest autoimmune disease? Tay rồi mặt tay rồi có không? Okay, what about the drugs? Can we go through the drugs in detail? I'm very tempted by the fruits. Well, Cách đây bao lâu? Là trước khi bệnh hay sau khi bệnh? Chúng phát hiện ra bệnh khi lúc đang tuổi đại. Sau khi bệnh đúng không? Người mới dùng thuốc không? Rồi là Bữa nãy kêu ông nó không đau khớp gì? thì phát hiện xong là về mua thuốc nam đúng. Rồi. Xưa giờ mình có điều trị mấy thuốc viêm gan B không? Viêm gan B trước khi mà cái này. Cao được dạ dày lắm. Nhưng mà viêm gan á, khi mà mắc tiền có không? Thuốc lấy viêm gan, thuốc lấy chích. Dạ dày thôi đúng không? Dạ dày thôi đúng không? Rồi cái gì không? Can hear it? You sure or not? You sure it's got hepatitis B? Are you sure it's not a medication?
the hepatitis B, he like he just found after he go admit to hospital after the weakness. But he says he's taking traditional medicine. Yes, 4 months ago. 4 months, right? Yes. So that means you may have taken traditional medicine in the past. So you're very sure that there's no significant drug history. Hồi xưa It's okay. giờ If you say it's not there, I believe you, but yes. you have to be sure and make sure you use the mic so they can hear you. Hồi xưa giờ ấy mình có dùng thuốc trước khi mà bị yếu này mình có dùng thuốc nam thuốc bắc gì không? Thế mệt là đi mua thuốc về uống à? Thế mệt mà đi mua thuốc về uống hả? Dạ hả? Thuốc bổ rồi thuốc ấy là uống bao lâu rồi? uống nhiều lắm. Uống nhiều lắm là mấy năm rồi? Không, uống lần rồi là 10. Lần là muốn 10 thang về sắc hả? Sắc uống. Về sắc là thuốc lá hay là Thuốc bắc á? Nhưng mà thuốc bắc là kiểu lá thân gỗ hay là cái thuốc viên? Thuốc gỗ hả? Chứ không có phải là cái thuốc viên đúng không? Có thuốc viên luôn hả? Là mấy năm rồi? Cái thuốc viên thì mới đây là không cái đợt này không tính nhé, đợt này không tính mà trước khi yếu ấy là thuốc uống thuốc bắc thôi hả? Là hồi xưa giờ là hay bị hay uống thuốc bổ thôi chứ không có phải thuốc bệnh. Thuốc bổ hả? Yes. Normally sometimes he feels sick twice by some traditional medication, but it's like leaf or root. Sure. Yeah. So what's your go back again. So what's your conclusion? So use the mic, please. Use the mic. What's your conclusion in the end? My conclusion is that the CNOS have the history of root that's relevant with this disease. Say again. Yeah. So what's your final conclusion? What is the likely cause for his muscle disorder then? If everything is negative, so what's the likely cause? I think the most likely is the inflammatory. Good. Yeah. So isolated idiopathy, maybe you can ask it to speak outside. Okay. Isolated myositis. Yes. Isolated myositis. Huh? Yes. Okay. So with isolated myositis, then mass biopsy and antibody levels may be useful, right? Yes. Mình có cái bây giờ hiện tại những cái dấu mình cố gắng kiếm hết tất cả là nó đều âm tính hết, thì bây giờ mình vẫn nghĩ cái mình nghĩ nhất là cái viêm, tức là cái viêm cơ mà nó đơn độc, tức là nó không có những cái dấu khác kèm theo. Ở cái viêm cơ đơn độc này thì cái sinh thiết cơ và những cái kháng thể thì nó sẽ giúp ích cho mình. Bệnh nhân này có sinh thiết cơ đúng không? What about the creatine kinase? CK bao nhiêu? Tell me then high low, number. I want the number. Is, I want the number. 592. 592. Yes. So 592 is about 2 to 3 times higher than normal, right? Yes. Okay, so it's significantly high. Confirms your diagnosis that it's a muscle disease. So now you have to find out what is the cause, right? Yes. So besides EMG, it needs a muscle biopsy. Yes. Okay. Thì family history, you're very sure, 100% sure there's no family history, right? Yes. Okay, Yes. I agree. But muscle biopsy, sorry. So shall we do a plan for the EMG? Bây giờ cái men cơ thì nó tăng 3 tới 4 lần cao hơn bình thường, tức là nó cũng ủng hộ cho mình cái chẩn đoán. Thì bây giờ mình sẽ làm EMG, nhưng mà bên cạnh cái EMG mình sẽ làm thêm cái sinh thiết cơ. Shawl sign, huh? Okay. Okay. So you want to address that concern, Dr. Low? We kept asking the doctor there, was there, because now he's on steroids, right? Yes. So was there a rash before, no? Thì những cái đỏ đỏ này là hồi xưa có không? Tại vì bây giờ bệnh nhân đang dùng cái steroid ấy, nhưng mà cái băng đỏ đỏ này hồi xưa có không?
Is he sure? Is he the doctor in charge? He's not the doctor in charge? Yes. Who's the doctor in charge? He is doctor in charge. So how come he's not sure? But What do you mean by not sure? That means he didn't check or you cannot remember? Because the patient he not met the patient. Huh? At that time, you didn't see the doctor patient. At the time. Okay, what about the fingers? There's some rash here. Did you look in the nails to see whether there's any nail changes? Any nail changes? Or any, you said there's some rash here, is it? Yes, I see some Okay. rash. Yeah. What rash? It's like a little rash. Rusty. Not sure. That's a rash. What about the patient? Does he know? Does he know what is, whether there is a rash or not? He said that he didn't notice, but he didn't notice any rash before. For sure. Mình có chắc chắn là hồi xưa giờ mình không có thấy đỏ thấy gì hết ở mặt đúng không? Ở tay rồi này nọ mình có thấy đỏ không? Hình như không hả? Lâu nếu mà nóng quá này đôi con mụn mọc. Mụn nó mọc thôi hả? Chứ không có đỏ theo cái kiểu mà đỏ này. Có không? Mặt mình soi gương rồi có thấy không? He not so sure, but he said that he didn't see any rash before. Nhưng mà có bị là mình cũng không để ý đâu. Không để ý làm sao không biết được. So normally you use a magnifying glass to look here, right? Yes. Use your phone magnifying glass if you want. So then after that we prepare the EMG. Why don't we set up the machine? Bình thường thì mình sẽ có một cái kính lúp để mình nhìn xem cái góc móng tay này, để mình xem những cái tăng sinh mao mạch ở cái góc móng tay. So you want to, Dr. Lo, you can do the EMG also. You can put on the gloves. Yeah. Ready. Không có nhìn. Okay. Yeah, better get inside. Okay. Okay, so you want to, which muscle you want to do? Deltoid bicep. Oh yeah, thank you. Deltoid bicep. Deltoid was mildly weak. Huh? Yes. Why don't you do biceps first? Huh? Because biceps weaker, right? Yes, biceps. Biceps you should put like that. Okay. Or we're going to put there. Good idea. No, that's okay. Sure. No problem. So first find the right muscle, put it in, and then activate the muscle. Huh? Good. Put it all the way in. Bây giờ gặp cái khỉu lại nhé. Make sure the ground is okay. Put it in some more. Put it in some. Okay, good. Okay, tighten the electrode. Hello. Tighten the electrode then. Make sure it's tight. So what about this one? Whenever you see this kind of noise, means something wrong here. You want to tighten it, take it out and put it properly. Take it out, take it out, take it out, take it out and look properly and do properly. Because they often anyhow way. Tighten it. Tighten it here. Very properly. See, it's all broken. It's all bent in because people don't take care of the. You must see properly where the thing is and put it in. Okay, good. Try this one. Try this one. It's okay. Just try first. Activate muscle. Co thử lại. Activate. No, it's not working. No? Okay, our channel's got problems. Hello.
Okay. Or channel got some problem because you see how they don't take care of the equipment properly, all bend. Because anyhow, never check properly. Change to channel 1. An has disappeared now. No, it's okay. Can you go and find Mr. An? Yes. He's disappeared. He's sitting outside. No, he's not outside. Yeah, I saw him out. He's not in the restaurant. Go back again to the channel 4 again. Okay, now it's okay now. Leave it. Okay. Mình co cái tay nhẹ lại. Put the volume. So you're in the right muscle? Yes. Okay, now you'll get him to relax. Thả lỏng, thả lỏng. Okay, so you want to tell us what that is? Mọi người để ý khi mà cái sống nhọn dương với cái rung giật sợi cơ ạ. Mostly shock waves and fibrillations, mostly from the sound rather than. What's that? You want to tell them? Cái này là cái rung giật sợi cơ với sóng nhọn dương. Cái đi lên là rung giật sợi cơ, còn cái đi xuống là sóng nhọn dương. This one and this one, what is that? This is fibrillation and this is positive shock wave. Okay, any difference between the two? Fibrillation is your Yeah, but in pathological significance, any difference? No, they're same, right? Yes, it's from Okay. the So why are they so muscle small? fiber. They're from the muscle fiber. You want to say it out loud? Thì mọi người để ý cái sóng nhọn với là cái rung giật sợi cơ nó rất là mỏng và nhỏ, thì bản chất nó cũng từ sợi cơ đi ra thôi, nhưng mà cái hướng nó khác nhau thôi, nhưng mà nó từ sợi cơ nên cái nó rất là mỏng và cái biên độ nó cũng thấp nữa. Okay, good. So what's that? Sounds like raindrops. Yes. You want to say it out loud? Thì nếu mà mình nghe thì cái rung giật sợi cơ, cái sóng nhọn dương nó sẽ như cái tiếng mưa trên mái nhà vậy. Good. So now we look for fasciculations, which we don't expect to see because this is a muscle disease. You want to say it out loud? Thì cái bây giờ theo đúng ấy là mình sẽ tìm cái rung giật bó cơ, nhưng mà ở bệnh nhân này mình không có mong chờ thấy, tại vì nếu đúng bệnh cơ thì nó sẽ không có cái rung giật bó cơ đấy. Lại chẩn đoán. Okay, so now we go to 200. Bây giờ mình sẽ qua 200. Okay, so remember to activate the finger. Mình nhớ cái ngón tay của em không? Thì mình nâng nhẹ cái ngón tay bác sĩ lên thôi. Nâng nhẹ lên thôi, nâng nhẹ lên. So you are fairly close, but now there are a lot of units, so maybe we can reduce the number of units. Nhẹ đó, được. Lỏng. Rồi. So this guy you are close to and it's repeated twice, so you can analyze him. Thì có một cái đơn vị vận động nó lặp lại 2 lần và nó gần cái kim, thì mình có thể phân tích nó. Thì nhưng mà cái baseline nó không có quá đẹp nên đôi khi mình sẽ khó đánh giá được cái thời khoảng, nhưng mà thời khoảng của thằng này thì chắc khoảng looks quite normal, right? It's a normal motor unit. Okay, normal in duration, phases and amplitude, normal. Chú. So you're getting close to this or this by adjusting the needle forward or back. Good. Okay, so these are motor units, but this is repeated twice, so it's a motor unit. But maybe can get closer.
Good. You're doing well. Continue. So these two are motor units repeated. Okay, so you can see that it starts here and ends here, right? It's a little bit polyphasic with a linked unit also. Yes. There's a linked satellite unit there also, right? Thì cái đơn vị vận động đấy nó nhỏ và But duration is about 5 milliseconds and very thin. Okay, so polyphasic because of its the satellite unit. So polyphasic, small unit, less than 5 milliseconds. So this looks myopathic. Con nhẹ cái tay lên đi. Okay, so here again, this two repeated. This guy is repeated 3 times, so you can analyze him. Thì cái đơn vị vận động đấy lặp đi lặp lại 3 lần nên mình có thể phân tích. So here easy to measure the duration. Here easy to measure duration. Here the baseline is dirty, so you cannot measure duration. So again 5 milliseconds and below, and polyphasic 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 phases. You want to explain to them? Thì cái đơn vị vận động này nó là một lần nữa là nó khoảng 50 giây, có thể là nó nhỏ hơn một tí, và cái số pha của nó là khoảng 6 thì là đa pha mà nhỏ thì nó phù hợp với lại cái bệnh cơ. Thả lỏng. So this chap fired 3 times. When he's firing 3 times, okay, there's another unit firing. Correct? So 3 times 5 is 15. 15 divided by 2 is 7.5. Normal, right? Yes. So myopathic will be a normal recruitment ratio. The main thing is to see how much more effort the patient has put in. You want to explain to them in Vietnam? Thì cái tỷ số cái tập này đa số mình biết tính hết rồi đúng không ạ? Thì cái này là cái đơn vị vận động nhanh nhất là nó phóng 3 lần trong 200 giây, thì cái tần số là 15, mà có hai loại đơn vị vận động ở trên màn hình thì là 15 chia 2 là 7.5. Thì cái bệnh cơ là nó dưới 7.5. Bệnh cơ hoặc là bình thường thì nó chỉ tỷ số cái tập dưới 7.5, nhưng mà cái khác biệt ở đây là cái lực bệnh nhân tạo ra. So very thin unit, you can see. Thì cái đơn vị vận động này nó rất là mỏng. Co lên một tí, co lên. Rồi. So again here, in this particular field, you can see this chap fired twice. Okay, this chap fired twice, and this chap is probably firing twice or so. So at least 3 different units are firing. Each one of them, the maximum speed, I think, is one of them is fired 3 times. So 3 times 5 is 15, divided by 3, so it's 5. 5 is less than 7.5. So that's normal or myopathic. Then you have to explain to the audience why you think it's myopathic, because you put in very little effort. Thì ở đây cái tần số mà của cái nhanh nhất là 15, nhưng mà có tới 3 cái đơn vị vận động nó phóng, loại đơn vị vận động nó tham gia vào, 3 cái đơn vị vận động nó tham gia vào, thì 15 chia 3 là tỷ số cái tập là 5. Thì một lần nữa 5 là dưới 7.5 là bình thường hoặc là bệnh cơ, nhưng mà mình nghĩ cái bệnh cơ là do bệnh nhân co rất là nhẹ, gần như là cái tay nó chưa cử động luôn, co rất là nhẹ, và có tới 3 cái đơn vị vận động nó tham gia vào, thì nó là cái tập sớm là ở trong cái bệnh cơ. Okay, good. So shall we go to the thigh muscles? Because just to show that in an advanced muscle, end stage muscle, or very, very severely weak muscle, you can get very confusing results. So my biceps is good muscle because here is mildly affected. EMG is characteristic, so you should biopsy the biceps. But the quadricep muscle is very, very wasted, very weak. So it may confuse you. So let's see how confusing it is. Thì bây giờ mình sẽ làm cái cơ đùi, tại vì cái cơ cánh tay là cái cơ nhị đầu là một cơ nó ảnh hưởng nhẹ, nên những cái dấu hiệu ra nó rất là điển hình, và nó cũng là một cái cơ phù hợp để mình sinh thiết cơ. Còn cái cơ đùi ấy là một cái cơ bị ảnh hưởng rất là nặng. The ground you can put anywhere. It's okay. The ground can put here, so it's okay. You can put that. It's okay. The needle is too short, is it? Can. It's okay. It's okay. Giờ mình ép cái gối xuống thử. Thả lỏng ra.
So you can go for vastus lateralis, which is this muscle. Yeah, this one. Yeah, the one you can see. Okay, and then the contraction will be straightening of the knee with your hand underneath the knee. Thả lỏng rồi. Đau. Mình ép nhẹ cái đùi xuống. Okay, ask you to push. Ask you to push down. Ép nhẹ cái đùi xuống. Okay, so you may not be in the muscle. Thả lỏng. So go deeper. This is very superficial. Go some more, all the way in. Some more. Trust me. Just go deeper. Yes. Okay, now push down. Ép xuống. Okay, so now you are close to unit. Push down some more. Ép xuống, ép cái đùi xuống, ép cái đùi xuống. Thả lỏng. Okay, pull out and tighten the connection between the electrode and the needle. Okay, good. Okay, push deeper, all the way in. Trust me. Okay, now push your legs up. Okay, so even then you're still far away. Yes. So very few muscles there. Okay, so I will pull out a little bit while it's relaxed. Thả lỏng. Okay, so now maybe you're close to units. Okay, you want to try to get close to them? See whether you can get close to it. Now you are. So that's fasciculations and fibrillations and positive shocks. Tata. Raindrops on the rooftop. Mọi người nhanh nghe cái sóng nhọn dương và cái rung giật sợi cơ. So positive shock and fibrillations. Okay. Now let's see whether you can see any units there. Keep going. Mình ép nhẹ xuống ép nhẹ xuống cái tay bác sĩ nhé. Rồi. Okay. Now stop. Okay. Go all the way in again. You have to stretch the skin because there's a lot of fat, right? And then push all the way in. Make sure that the needle is all the way in. Okay. Is it all the way in? Yes. Okay, good. Okay, now ask him to push down as hard as he can. Ép nhẹ cái gối xuống. Put your hand below. Okay, you put his hand below, then you will know how much to push, right? Then you ask him to push against your hand. And don't confuse him with your thumb, yeah. Your finger. Ép nhẹ cái tay, ép cái tay bác sĩ xuống. Đúng rồi, ép cái tay bác sĩ xuống. Now pull out. Ask him to relax first. Thả lỏng đi. Pull out and then ra. go a bit higher. Go pull out and then no, don't take out all the way. A bit higher, yes, this way, up also. Ép xuống, ép cái đùi xuống. You're still far away, huh? Okay. Then you might as well take it out and reposition in a different position all the way because it's too far away. Thả lỏng. Take it out completely. Okay. Take it out completely when the patient is relaxed. Can you explain to them why we only move the needle when the patient is relaxed? Thì mọi người lưu ý big movement, sorry. Mọi người lưu ý take out the needle and explain to them. Thì mọi người lưu ý rằng là khi mà mình di chuyển những cái bước lớn hoặc là mình đổi hướng của cái kim mà nhiều ấy thì mình phải cho bệnh nhân thả lỏng, vì thứ nhất là nếu bệnh nhân đang co ấy thì rất là đau, thứ hai là nó sẽ cong cái kim, nếu mà cái cơ đang co di chuyển đổi hướng thì nó sẽ cong cái kim. Can you go above that meaning no the other way? Yes somewhere there. No, here. Okay, clean that and then thả lỏng đi chú, thả lỏng. Again, go all the way in. Now you're in closer to the muscle. Okay, now you can activate. Rồi, mình đè cái đùi xuống, Rồi, thả lỏng đi. You ask him to relax because he was activating just nice, right? Yes. So you just have to find the position of you have to move the needle while the patient is, your left hand should be inside below. Yeah. Should tell him to push down. Mình đè Continue xuống. to push down regularly. Mình đè xuống. While you find that. Rồi, đè nhẹ thôi. Ask him to be consistent. Ask him to push consistently. Mình đè xuống một tí đi. Rồi. See, so when he's pushing very hard, you get that.
then he stops, then you get this. So he's not consistent. So you have to teach him to. Mình đè mà nó Okay, so this nó is liên tục consistent. nhé. This is consistent. So now you have to find this position. Rồi, giữ đấy, You have to get close to that. giữ đấy. Good. By adjusting your needle. Now tell the audience that your movement now is very small movements. Small movements only. Thì bây giờ những cái di chuyển của mình rất là nhẹ và chậm thôi. Rất là nhỏ và chậm thôi. Not big movements. Some big movements we take the. Tại vì bệnh nhân đang co ấy. We move away. Go back in. Okay, ask the patient to squeeze some more. Mình đè một tí, mình đè cái chân xuống một tí. Rồi giữ đấy. Okay. So this guy is very polyphasic and looking quite broad, right? Let's see whether we can get him to recruit. Đau lắm hả? Rồi, nhẹ nhẹ. Okay. Đè một tí, đè một tí. So this guy is firing once, right? Can get him to fire more? Rồi, giữ đấy. Get him to fire a bit faster. Yes. So you see this guy firing twice, right, in the screen. So when he's firing twice in the screen, there's one other guy next to him, correct? This guy is firing 3 times. So this looks still 7.5, still okay. Yes. So 7.5, why? Because this chap fired 3 times. So 3 times 5 is 15. 15 divided by 2. 2 because these are the only 2 units that are close. This one I ignore, this one I ignore, this one I ignore, this one I ignore. This one I ignore. Okay? You want to explain to them, then we can take out the needle. Thì cái tỷ số cái tập ở bệnh nhân này thầy tính là có một cái đơn vị phóng 3 lần trong 200 mili giây thì mình nhân 5 lên là 15, tần số là 15. Thì số lại đơn vị là 2 thì 15 chia 2 cũng là 7.5 thì vẫn là chấp nhận được. Không đạt chuẩn, không được vào, không được cao, không được tính. Tức là trong cái giải màn hình này chỉ có những vật đơn vị vận động khác có thể là tất cả cái kim quá không đạt chuẩn để tính là cái em controller như là chúng ta cho luôn, chứ không phải chúng ta đếm tất cả các loại cái đơn vị vận động phải đạt chuẩn thì mới tính vào cái controller là tỷ số cái tập. Cái lý do đó đây chỉ được chọn 2 loại đơn vị vận động, còn các loại đơn vị. Okay, we can get back and let the patient lie there for a while. Take out the needle. So we already explained yesterday that myopathic disorder. Mình nằm nghỉ đi nhé. So we already, no, it's okay. Sit down first. Later we can adjust. The tea time we can adjust. Please sit down first. Okay, so we already explained yesterday, Dr. Locke, we already explained yesterday that in myopathic disorder, we have 1 or 2 units that are missing. 1 or 2 muscles in each of the motor units that have been damaged, right? So they give rise to spontaneous activity. They give rise to a small unit, small MUPs, because the size of each of the family is small, correct? Okay, can you repeat? Thì ngày hôm qua thầy có nói với mọi người là ở những cái bệnh cơ ấy, thì những cái sợi cơ nó bị tổn thương và có những cái sợi mà nó bị tổn thương không hoàn toàn thì nó sẽ có những cái điện thế tự phát và những cái đơn vị vận động do những cái sợi cơ nó bị tổn thương ấy nên những cái đơn vị vận động nó sẽ giảm về kích thước. But because each one of them are weak, like yesterday the example we gave, if the table is very light, but because everybody in the room is very weak, all have to come and carry, so they will have early recruitment. Thì những cái đơn vị vận động này nó đều yếu hết. Ví dụ như mình nói hôm qua là để mình mà bưng một cái bàn thì rất là nhiều người tới giúp thì những cái đơn vị vận động này đều yếu hết và để tạo một cái lực nhỏ thì tất cả những cái đơn vị vận động nó phải tham gia nên nó sẽ kết tập sớm. So but as the disease progresses, more and more of these fibers are dead. So in this particular family, everyone is dead.
Thì mình tưởng tượng là khi mà cái bệnh nó diễn tiến ấy, thì tất cả các sợi cơ trong một đơn vị vận động nó bị tổn thương thì cái đơn vị vận động nó mất luôn. So the two families, because there are no muscle fibers left. Thì lúc đấy khi mà mình làm ấy, thì điện cơ thì bây giờ hiện tại nó chỉ có hai cái gia đình, hai cái đơn vị vận động nó xuất hiện thôi. So the remaining fibers will be firing very fast without anybody to help, and you may think it's neuropathic. Thì lúc này ấy, cái đơn vị vận động nó phóng rất là nhanh nhưng mà không có ai tới giúp hết, thì lúc đấy đôi khi mình sẽ nghĩ nó là cái neuropathic. So therefore you have to be careful. In advanced myopathic disorder, it can look very much like a neuropathic disorder. That's why we don't EMG or biopsy advanced very severely weak muscle. We always choose a muscle that is affected but mild or moderately affected. Thì ở những cái cơ mà nó bị ảnh hưởng rất là nặng ấy, thì nó đôi khi mình sẽ nhầm lẫn với cái neuropathy là cái bệnh thần kinh. Thì vì vậy khi mà mình làm cái điện cơ kim, hoặc là ngay cả khi mình sinh thiết ấy, mình chỉ sinh thiết những cái cơ nào nó bị ảnh hưởng nhưng mà ảnh hưởng nhẹ hoặc vừa phải thôi, chứ mình không chọn những cái cơ mà bị ảnh hưởng nặng. Okay, so you want to proceed with the evaluation. So now you have confirmed it's an irritable myopathy because and explain to them why you think it's an irritable myopathy. Thì cái này là một bệnh cơ mà thầy gọi là irritable, tức là cái màng tế bào nó bị tổn thương. So is it still consistent with an inflammatory myopathy? Yes. So what is the next test you would like to do now? Thì bây giờ nó phù hợp, nó vẫn phù hợp với lại cái chẩn đoán của mình hiện tại là cái bệnh viêm cơ. Disease, and there is inflammatory changes, then you will give them immunosuppressive treatment. But is there any other way we can understand what kind of inflammation is going on? Antibody testing, you think useful? Mọi người. So these are known as myositis associated antibodies, right? So some of them are fairly specific, like the HMGCR antibody. Then there's a whole group of antibodies that are associated with dermatomyositis. Okay, then there's a whole group of antibodies. Then there's also, like yesterday we saw a patient with possible IBM. No, 2 days ago we saw a patient with possible IBM, inclusion body myopathy, and that's also associated with an antibody called CNT1 antibody. So these antibodies can help, not confirm, but help improve the diagnostic certainty. Okay, so you want to ask the doctor what are the things that were done? Antibody test? Mình có làm cái kháng thể. Or before that, can you translate first? Thì hiện tại cái xét nghiệm kháng thể nó giúp ích, tại vì sẽ có một số cái bệnh nó liên quan tới kháng thể, và nó sẽ có một cái nhóm một cái nhóm kháng thể mà cho cái bệnh viêm cơ này luôn. Và ví dụ như là hôm qua có cái ngày hôm kia với có một bệnh nhân nghi ngờ cái IBM là bệnh viêm cơ thể vùi ấy, thì bệnh nhân đấy sẽ được đề nghị làm cái kháng thể là CNT1. Thì nó sẽ có một nhóm kháng thể, và cái nhóm đấy nó sẽ giúp mình, nó không có xác định nhưng mà nó sẽ giúp mình trong việc định hướng cái chẩn đoán của mình. Cái này nó CNT1. Just shout, read it out for the others. They already. You want to read it out? All negative. All negative. Have one. Except for that? No. No, it's not specific. Row 52, yeah, it's borderline. And when they put like this, means maybe not so high. Yes. So antibody testing is negative, right? So then muscle biopsy. Yes. Em mở cái sinh thiết cơ ra. Những cái kháng thể đều hiện tại làm đều được âm tính hết. Ok. Em mở cái hình ảnh ra. No, it's okay. We can just give the conclusion because those slides are difficult to interpret. Because the pictures, just tell us the conclusion. The muscle biopsies, they find rim vacuoles and endometrial inflammation, and their conclusions that they thought it might be IBM.
Okay, so do you agree? You. Okay, No. tell them why you don't agree. Tell the audience. Because Go and show them why you go show. thì Go there and show in front of them. thì mọi người để ý rằng cái bệnh cơ thể vùi nó có cái kiểu yếu, đặc trưng của nó là cái yếu mà. Okay, firstly, to start off in history, age is slightly young for IBM. Number one, usually older than 50s, late 50s, early 60s. Secondly, the progression is very, very slow unless the patient is confusing you. The story is very, very long for IBM. Thirdly, there is a pattern of weakness, right? So you want to translate the first two first? Thì đầu tiên là cái bệnh sử, thì ở bệnh nhân mà bệnh cơ thể vùi thường là xuất hiện ở bệnh nhân già hơn, khoảng sau 50 và cái bệnh sử nó rất là dài. Còn ở bệnh nhân này thì không có phù hợp. Bệnh nhân ở cái ngưỡng 50 nhưng cái bệnh sử lại ngắn, và cái kiểu yếu của cái bệnh cơ thể vùi là ở cái phần ngọn chi ấy là bệnh nhân sẽ yếu cái động tác là gập các ngón, nhưng mà lại mạnh các động tác duỗi các ngón. Thì bệnh nhân này không có cái kiểu yếu đấy, là cái cơ mình nắm thả lỏng, để thẳng hai tay, để thẳng vậy. Rồi gập lại, gập mạnh lại, gập mạnh lại, rồi mở ra, gập mạnh. Thì cái động tác mà gập các ngón của bệnh nhân vẫn rất là mạnh. And also the forearm muscles, right? Usually there will be a lot of wasting in the forearm muscles also. Here. Squeeze tight for me. Okay, so I agree there is mild weakness, but I don't think it's enough to call IBM. Number one. Thì cái bệnh cơ thể vùi thường là những cái phần cẳng tay ấy teo cơ rất là nhiều, nhưng mà bệnh nhân này không có, và tuy có hơi yếu nhẹ nhưng mà không có phù hợp với bệnh cơ thể vùi. Okay, what about quadriceps? So in IBM the hip flexion is stronger than the quadriceps. So quadriceps is weaker compared to the hip flexion. And that's an unusual pattern also. Thì check that? You tell them first. Sorry. Thì cái bệnh cơ thể vùi ấy, thì cái cơ tứ đầu đùi ấy thường nó lại yếu hơn những cái cơ vùng mông. Ví dụ như So hip flexion is straight out. Can you do that? Can you straighten his? Thẳng. Can you do that? Rồi, duỗi thẳng. Duỗi mạnh ra. Actually, maybe what I can do is, can you sit up, sir? Can you sit up? No. It's quite weak proximally. Yes. Also. Okay, can put the legs down. So when we say hip flexion means this movement, and this movement is weaker than this movement is normal. So not normal, most myopathy. But in IBM, this movement is strong, but this movement is very weak. That's why they often come to you with a history of falls. Yes. Why they fall? Because their knee buckles when their hip flexion is still strong. Thì ở những bệnh nhân này ấy, thì như thầy nói là cái cơ tứ đầu đùi nó vẫn mạnh. Thì bệnh nhân khi mà nâng đùi ấy, xin lỗi, cái cơ tứ đầu đùi nó yếu ấy, nhưng mà cái cơ gấp cái háng ấy, thì nó lại mạnh. Nên khi bệnh nhân nâng đùi nó vẫn mạnh, nhưng mà cái bệnh nhân duỗi cái cẳng chân thì nó yếu. Vì vậy bệnh nhân khi mà tới với mình hay than là té, bởi vì cái khớp háng nó mạnh, nhưng mà cái khớp gối ấy, nó lại yếu. Nâng mạnh lên. Nâng mạnh lên. So that's about 3, right? Yes. What about extension? Yeah. Duỗi ra. Let him come up first. Can he come up? Duỗi mạnh ra. Well, that may be because of the, So less than 3, you think? I think 3 or so. 3 also. 3, yeah? Yeah, so no disproportionate weakness or recept. It's 4. 4. So I don't think this is IBM. Now, vacuoles are non-specific. You have to look for specific features. So we have to look at the biopsy again, just like yesterday's patient, Yes. and then reevaluate. In the meantime, if it's truly IBM, if it's really IBM, and the antibody test is also positive, CNT1 antibody, Yes. then normally we won't give immunosuppressions because we have shown that people have shown that immune treatment doesn't work. Okay, so although it's inclusion body myositis, it is not really truly inflammatory. People think it's like a degenerative disease of the muscle. Yes. Degenerative disease.
Thì ở cái bệnh cơ thể vùi này ấy, thì luôn có thể không nghĩ thứ nhất cái kiểu yếu cơ nó cũng nó không phù hợp, và cái kháng thể CN T1 cũng ổn định. Và nếu mà bệnh cơ thể vùi này thì người ta sẽ không có cho cái biện pháp miễn dịch, bởi vì không phải là một cái bệnh chủ yếu, mà nó là cái bệnh cơ do thoái hóa là chủ yếu, và không có đáp ứng với những cái liệu pháp miễn dịch. So for him, what I would suggest is, because I don't think it's IBM, I think it's reasonable to give immunosuppressants. But like we discussed a few times in the past, immunosuppressants is like using a sharp knife. You have to be very careful, otherwise you harm the patient more with a sharp knife rather than cutting vegetable properly, So you have to use it in a deliberate manner. Thì ở cái bệnh nhân này thầy không có nghĩ là cái bệnh nó có cái nguyên nhân để mà mình dùng những cái liệu pháp miễn dịch. Tuy nhiên là thầy có nói những cái là cái pháp miễn dịch ấy, nó là giống như là một con dao rất là sắc, rất là nhọn, nó hiệu quả, nhưng mà nó cũng có thể gây tổn thương cho bệnh nhân. Nên khi mà mình dùng những cái liệu pháp miễn dịch đấy, mình phải start any immunosuppressants, we make sure that the patient is not unfit for it by making sure there's no tuberculosis, hepatitis B and C are treated properly. Thì trước khi mà mình cho bệnh nhân những cái liệu pháp miễn dịch ấy, thì mình phải chắc rằng là bệnh nhân không có những cái chống chỉ định của nó. Ví dụ như là cái lao này, mình phải loại trừ những cái lao này, những cái viêm gan B, C phải điều trị một cách phù hợp. Then we make sure that the patient doesn't have glaucoma, diabetes, vitamin D deficiency, osteoporosis. Thì mình phải chắc rằng là bệnh nhân không có cái glaucoma này, không có đái tháo đường này, không có thiếu vitamin D, và mình luôn cái loãng xương, mình phải loại trừ cái bệnh nhân loãng xương. Then if any of these things, you have to manage these first before you consider steroids. Và nếu mà bệnh nhân có bất kỳ một cái vấn đề nào ở trong đấy thì mình phải điều trị, mình quản lý cái vấn đề đấy trước khi là mình điều trị bắt đầu. Them on a planned program of vaccination for flu, pneumococcal and COVID. Thì mình phải tiếp theo nữa là mình phải đưa bệnh nhân vào một cái kế hoạch để mình cái khả năng mà mình giảm được liều nó sẽ tăng rất là nhiều nếu mà mình bắt đầu cái thuốc mà điều trị ức chế miễn dịch thứ hai sớm cho bệnh nhân. The steroid sparing drug can be anything from azathioprine, mycophenolate, methotrexate, rituximab. Anything that will to reduce the use of prednisolone eventually. Thì những cái thuốc đó gọi là steroid, tức là thuốc giảm liều cái steroid thì nó có thể bất kỳ là một cái loại nào như azathioprine, mycophenolate hoặc là rituximab, hoặc mình có thể lựa. In this case, because of the hepatitis, you can only use mycophenolate. Sự lựa chọn của mình nó chỉ lại mình chỉ được sử dụng là mycophenolate và cái rituximab. Then after one year of treatment, you reassess him. Like scales, thì proper measurement scales, and sometimes we even use things like grip strength, to measure and make sure that the patient is objectively better. If the patient is objectively better, then we continue steroids. If the patient is not objectively better in a case like this, where you're not sure about the inflammatory, where there's a possibility that he's taking some toxic drug, where there's a family possible genetic cause that he's not telling us, then after 1 year, if there's no response, I will stop the immune suppression. Thì mình sẽ đánh giá lại bệnh nhân sau 1 năm, và mình không phải đánh giá chủ quan, tức là bệnh nhân nói mình là có cải thiện hay không, mà mình đánh giá bằng các khách quan. Một là mình dùng thang điểm, hai là mình dùng cái grip strength, tức là mình sẽ đo cái sức cơ nắm của cái bàn tay ấy, thì có một cái dụng cụ để đo. Thì nếu mà bệnh nhân cải thiện một cách khách quan ấy, tức là qua cái thang điểm, qua cái mình đo sức cơ ấy, thì tức là cái bệnh nhân có đáp ứng với lại cái ức chế miễn dịch thì mình có thể tiếp tục dùng. Nhưng mà nếu mà nó không đáp ứng ấy, thì mình phải xem lại coi là cái chẩn đoán của mình, xem coi là bệnh nhân có một cái tiền sử gia đình mà bệnh mình chưa khai thác được hay không, hay là mình xem những cái chẩn đoán khác mình đánh giá lại. Tại vì lúc đấy là bệnh nhân không có đáp ứng thì
thầy sẽ ngưng cái ức chế miễn dịch luôn. In the meantime, I have to look carefully, continue to monitor him closely for evidence of autoimmune disease or malignancies by screening him continuously with system review and things like that, you know. Thì trong cái thời gian mà mình điều trị ấy, mình phải theo dõi bệnh nhân một cách hệ thống để mình loại trừ những cái bệnh lý mà miễn dịch hệ thống và những cái bệnh lý mà cận ung ác tính. Okay. Yes. Any questions or comments from anybody? Mọi người có ý kiến gì ở bệnh nhân này không ạ? What about the patient? Any questions or queries from him? Mình có câu hỏi nào không? Tức là mình có câu hỏi nào về cái bệnh của mình không? Thì tức là ở đây thầy sẽ tổng hợp lại những cái ý kiến của thầy, sẽ báo lại với bác sĩ Duy sẽ đau lưng hả? Ngồi xuống thì đứng lên không được, ngồi lên bật cấp không được, thì tay cỡ 2 tuần thì tê tay. Ở đâu? Chị chính xác đây dạy này luôn được. Giống như tim đâm hả? Hay có giống như điện giật? Giống như điện giật thì đúng rồi. Khi mà mình lắc cái cổ qua nhẹ thì là nó giật đấy mình. He has 2 weeks ago he had a electric pain on the neck. It's unrelated, huh? Yes. Lưng thì rất là đau. And back pain. Back pain is probably related to his weakness. And that's why the rehab plan is also important, right? Yes. Just now when we examined his upper limb, we didn't find any specific. Maybe there is some. No, reflexes all symmetrically absent, right? Symmetric, right? His upper limb reflexes? It's reduced. Yeah. Symmetric, right? Yes. There was no asymmetry. You want to double check again? Okay, any comments from anybody else? Yeah, anh chỉ có câu hỏi nào đối với bệnh nhân này mà? From the doctor in charge, is it? Yeah, bác sĩ điều trị. Cái búa của thầy đâu anh nhỉ? I think it was there. Búa. The doctor in charge of this patient. So any specific diagnosis for this patient, and do you have like recommend for another test? No, I just gave a long. I just gave a long discussion. Dr. Nia, you carry on again. Dr. Nia is asking a question about what's my diagnosis, what's my plan. But I just spent the last 15 minutes giving the diagnosis and a plan. Yeah. So I don't understand this question. Yeah. I gave the diagnosis, my plan, and I gave him a detailed plan. I even told him exactly how much to use, what drug to do, what to do. I hope he was copying down. Because now he asked me again, now I'm wondering what is happening. Bác sĩ Duy lưu ý tại vì thầy đã đưa ra chẩn đoán cho các. Does he understand what is happening? So in summary, I said this not IBM, so it could be inflammatory, but continue to search hard. Is he writing down or not? Yeah. Is he writing down all the things I said? Hepatitis B, tuberculosis, steroids, mycophenolate, rituximab. Okay, it's inflammatory, and then after 1 year, I said specifically, at the end of 1 year, reassess. Đó là cái thầy nghĩ, thầy không nghĩ tới những thứ khác. I hope he understands. I'm not just anyhow saying. I'm giving a specific recommendation. Please, I hope he wrote it down. If he didn't write it down, ask Mr. An to replay the recording. Đây là những cái gì mà thầy đã nói rồi. Yes, yes. So
The problem may be thả lỏng the đừng, muscle selection, thả lỏng đừng. very end stage muscle. Good. So, You're right. So that's why you can differentiate between a type of muscle dystrophy and very high myostatic. So I agree. but the report Mm. without axis. So we wait for more axis staining. Was there HLA staining in the biopsy? HLA type. And, HLA type 1. And I read the report Mm. without axis. But because axis Yeah. is ongoing trial. So HLA, is it? Okay, good. Axis staining. So I think you are absolutely right. So maybe you want to tell them in Vietnamese what you're saying. I agree with you that end stage biopsy is difficult to interpret, number one. That's why I say give him a trial of immune therapy. That's why I told him. Unless you can tell me that there is a family history that he's not telling you. Okay? Or there's a drug history that he's not telling you. Okay, but if we can make sure that it's not a genetic history or drug history, I'll give him a trial of immune therapy because it's still likely. Now, the other reason, even if the muscle looks very dystrophic, we know that some of the inflammatory disease, like the HMGCR, it looks like dystrophy on biopsy. You know, I have been caught up before. I diagnosed a dystrophy on muscle biopsy, and then when we do the antibody testing, HMGCR is positive. So HMGCR antibody is characterized by a very chronic inflammatory disorder, responsive to immune therapy. But if you don't start them immune therapy, they become they look like a muscular dystrophy, clinically as well as histology. So 2 points. One, selection of muscle. Secondly, the fact that it looks dystrophic doesn't mean it's not inflammatory, especially if it's HMGCR. Em nhớ sĩ giải thích luôn cái này. Maybe slightly reduced at T7. C7 is slightly reduced here compared to this. See? Yes. So maybe a C7 radiculopathy. He says going down like this, right? Yeah. At the back. Yes. Yeah. Tuy nhiên là mình phải cần mua cái dịch để mình Yes, yes. check the blood state. All the papers say about the ELISA, but in my country, this is improvement. Sometimes positive with positive more than one antibody. I agree. So that's what we need vaccine. Correct. This case would be exotype. No, you're absolutely right. I need to check up on the ELISA versus immunoblot sensitivity. Number one. Number two, yes. So antibody testing cannot be done blindly, especially if the multiple antibodies are positive. A lot of times it's false positive, especially the raw antibodies and all that. Often it's very non-specific. So that's why it's important to do everything together. You know, clinical evaluation, EMG, muscle biopsy, and then antibody, and then put everything together. And you're absolutely right. This could be a seronegative because it's a lab issue. Yeah. That's why I say that in the absence of family history and drug history, and again emphasize, don't believe the patient, keep digging. You know, go and examine other family members. Go and keep asking others, right? I think a few weeks ago, we had a thing in Hanoi, we had a patient, right? They say no family history. But we examined the mother. She has reduced reflexes, you know, and she probably has Charcot-Marie-Tooth. So don't believe them when they say nothing. Okay? So go back and dig some more. And then, but if you really don't have family history or toxic history, then go and look for, then we will give an immune therapy, but a fixed trial, not blindly forever and forever, for a period of time, exactly the way I said. You know, 1 milligram per kilogram, switch to every other day, second drug, and then after 1 year, measure. Okay, then if it doesn't work, stop. Các em nói luôn, lúc nãy thầy có nói thêm một cái ý nữa. Okay. Cái ý
Down, right? Yeah. Cái thứ hai So I think it's okay. C7 radiculopathy. In a weak patient. là nó không thể có cái nhóm viêm được. Là cái thứ nhất. Cái thứ hai thì anh sĩ có hỏi thông thường y văn và các bên hiện nay dùng cái Yeah, I think okay. Tell him not to worry that. That's just. Cái này nó không có liên quan đến cái cơ của mình. Nên đôi khi chúng ta cũng phải check. Nhưng mà chúng ta cũng phải như thầy nói, một trong những cái này không liên quan đến cái một là cái khai thác lịch sử của bác sĩ Việt Nam mình rất là sơ sài. Lúc nào cũng trả lời cũng là không có tiền căn. Ví dụ như là cái câu một cái ca Hà Nội vậy, gọi mẹ ra tới là có cho nên chúng ta phải đào sâu, chúng ta phải chi tiết càng tốt càng phải không, bởi vì đôi khi nó bị nhẹ nó phải đào sâu và ngắn là kỹ môn là kỹ nữa là chúng ta phải đào sâu tất cả các cái chi tiết đó. Cái thứ hai là thầy luận khuyên lâm sàng là quyết định, sau đó là điện cơ, đúng không ạ? Sau đó là sinh tiết cơ, rồi sau đó là các cái kháng thể, sau đó chúng ta mới đưa tất cả những cái đó vào trong bối cảnh để phân tích. Cái điểm nữa là chúng ta phải tích, có nghĩa là khi chúng ta khám, chúng ta chẩn đoán, chúng ta bây giờ tới đây các điều kiện này thầy khám là thầy sẽ ra, thầy vẫn nghĩ là như vậy, cái chiến lược điều trị như vậy và thầy đã nói rồi. Tái đánh giá sau bao nhiêu năm, ví dụ như trong trường hợp này, sau khi tái đánh giá lại, nếu như bằng các cái phương pháp khách quan chúng ta thấy rằng không có đáp ứng miễn dịch đó, và lúc đó chúng ta sẽ định hướng làm tìm tòi xem nó là gì nữa. Nhưng mà chúng ta phải có một cái quá trình đủ dài để theo dõi về đối với cái chẩn đoán chúng ta đưa ra, thì thầy nói đó là cái điểm quan trọng. Okay, sure. John, this guy, every single day, I like everybody, and it's done with that. But I do well. I can get all. I think you're a good guy. You bring up a very good point. That's exactly what we do also. So that's why we're hoping in the next ASNA meeting, we bring in the neuromuscular workshop where we train more people like you to be familiar with the things so that they can discuss with the pathologist. Because if you don't give the information to the pathologist, you can give the wrong information. Yeah, just like EMG also. Như thầy, như anh sĩ có nói là anh sĩ khi muốn thì em nghĩ là lúc nào cũng phải là sự thảo luận giữa các cái nhà giải phẫu học và các bác sĩ thần kinh. Tại vì thật ra các cái nhà mà giải phẫu bệnh thì họ đâu có lâm sàng đâu, mà đó là cái cách mà đơn sinh, và đó cũng là cái cách ở tất cả các quốc gia đang phát triển cùng làm. Họ có một cái lab như vậy, họ có các bác sĩ thần kinh, họ có các bác sĩ giải phẫu bệnh ở đây, xong cùng ngồi xem cái lab đó, một cái lab, và sau đó sẽ bàn luận với nhau để cuối cùng đưa ra cái chẩn đoán cho phù hợp, thì nó mới phù hợp được. Và chính vì lý do đó mà thầy có nói trong cái năm 2023 thì mong là thầy sẽ đưa các cái chuyên gia về thần kinh cơ tới để làm một cái workshop tương tự như vậy, để làm sao đó train cho các cái bác sĩ, ví dụ như anh sĩ đây là một người rất là đam mê về cái lĩnh vực đó, để có thể là ngồi lại với nhau và chúng ta có thể đưa ra được một cái phương án tốt cho người bệnh. Nó giống như cái câu chuyện chúng ta làm NCS về EMG á, chúng ta làm NCS EMG chúng ta phải có lâm sàng, chúng ta không có lâm sàng hoặc chúng ta bị mù thông tin lâm sàng thì cái bản EMG gần như là vô giá trị. Cho nên là ở Việt Nam thật ra cái việc mà em mong muốn là các bác sĩ làm EMG và NCS phải có lâm sàng thần kinh. Chúng ta phải có lâm sàng thần kinh thì chúng ta phải kỳ vọng được kết quả đo dẫn truyền và kết quả điện cơ chúng ta làm cái gì. Chứ bây giờ chúng ta đè bệnh nhân ra, chúng ta đo đủ thứ, thậm chí chưa chắc kỹ thuật chúng ta đã đúng, nhưng mà chúng ta không có cái lâm sàng thì rất là khó để đưa ra được.
chúng ta kỳ vọng cái việc gì đó. Ví dụ trên bệnh nhân này sau khi thầy phân tích thì thầy kỳ vọng đây là bệnh cơ đúng không ạ? Thì chúng ta kỳ vọng với lại EMG chúng ta phải tìm được cái bệnh cơ đúng không ạ? Hay như vậy bác sĩ Lộc làm đúng không ạ? Bác sĩ Lộc làm thì thầy nói là thầy không kỳ vọng fasciculation đúng không ạ? Thì fasciculation nó là địa khế tự phát của motor neuron, nó không phải là của cái bệnh cơ. Cho nên nếu có fasciculation thì phải check lại xem là cái chẩn đoán hiện tại có đi đúng hay không. Ví dụ như vậy thì câu chuyện là giải phẫu bệnh, câu chuyện là điện cơ nó phải đi theo sau lâm sàng chứ nó không đóng vai trò dẫn dắt lâm sàng. Tương tự như vậy, kháng thể chỉ support, chỉ hỗ trợ thôi chứ không phải là confirm, không phải khẳng định được. Cho nên đó là cái thông điệp mà thầy muốn nhắc các anh chị. Bệnh sử khai thác cho chắc, lâm sàng, điện cơ, sinh thiết cơ và kháng thể. Sau đó tất cả những cái đó chúng ta mới đặt trong một bối cảnh và chúng ta lên cái kế hoạch. Okay, so shall we pause for tea break? And then Okay. 15 minutes later we start again. Ok. 15 Dạ. minutes. Xin mời các anh chị nghỉ giải lao ạ. 15 minutes.